giờ này nơi Bạch Mã Sơn đang rộn ràng hôn lên. Nàng đang gục đầu trong vòng tay ôm của cùng quân, cho nhau nụ cười, cho nhau từng bốn mắt đắm chìm trong mộng mị thần tiên. Còn ta, ta sẽ bơ vơ trọn đời trọn kiếp. Vậy anh thầm trả ai trao như thầm trả lại lời thề. Dân vương mang đang xung động âm thầm, rồi em đi lấy chồng. Ta ngắm người trong theo áo bay sáng bao rơi đỏ trên đường đi, rời kiều hồng em theo do cô nương. Sao cô nương lại có mặt nơi này trong khi hôn lễ đang tưng bừng mở hội? Để nói với anh lời sao cuối rằng mùi đến trót yêu khô dù ân ca. Đừng, cô nương đừng nói vậy mà tôi đắc tội với chồng. Nhưng biết làm sai đó là sự thật. Không, xin hãy giữ nguyên một tình yêu quyền diệu thanh cao được dấu kín giữa tâm linh hai người trong cuộc. Vậy thì loan cô nương chớ dội nói ra chỉ làm đau đớn xót xa người phiêu bạc kẻ loan phong. Xin hãy giữ kín niềm và coi chân như một thiên buồn thiên ngộ ẩn hiện mơ hồ trong khối xương, cho loan cô nương được giữ trọn tốt phận và cho tôi được sống bằng mong tưởng, để rồi khi dân thân vào trong các bụi sương mù tôi vẫn gửi lại sao lưng từng niềm mơ. Hồ dù ân ca em biết lòng ân ca vô cùng cao thượng, nhưng còn gì đâu mà cứ hành hôn lễ. Tại sao, tại sao không cứ hành hôn lễ? Tại sao con cô nương lại hủy hoại thân mình? Tại khi bọn thần lòng giáo cố tình phá giờ nên đã nhớt đọt tiêu hoa và bắt rác đại sứ ta có tiếu mùi đi rồi. Có lẽ do nơi định mệnh đã bàn cho nên cuộc đời phiêu mùi đi đắm vào một hoàng cảnh khác. Nếu nét đại sứ ca có mệnh thế nào thì tiểu muội sẽ hóa thành cô phù. Còn nếu nét đại sứ ca đưa tình yêu trở lại thì đó cuộc đời mang lại mối tình riêng.
thưa cô nương. Ân ca ơi, dài hôm nở tiểu muội phải về một nơi xa xăm lắm. Tôi biết cô nương sẽ lên kiệu cưới về Bạch Mã Sơn vui công phu phụ cùng các phục quân công tử. Dân tiểu muội là kẻ ở quê trung với chân im đềm âm, nên không cần trao lại ân ca chiếc áo. Kéo sương gió ngàn phương sẽ làm nắng dai người phiêu bạc. Một kẻ đang ngỡ trọn đời tu lạc bốn phương, giờ nhận thì nghe đau tuổi trong hồn, còn từ chối thì ngỡ ngàn đồng không nở nôi. Kỷ niệm sẽ phải đi màu mong đợi, vì mai mốt đây cô nương phải theo chồng. Núi sông ngăn cách muôn trùng, đường về Bạch Mã chập trùng sương giăng mịt mù, sông nước đều yêu từ trong nhận áo nghe lòng bâng khuâng.